Okay. I hope you can see. What my screen. We're going to talk about the inspirational leader and ways that we can maintain an inspired and motivated team. Rồi, giống như là mọi người đã thấy ở trên hình, thì chủ đề của webinar chúng ta hôm nay đó rằng là ở vai trò của một người lãnh đạo truyền cảm hứng. Chúng ta sẽ đề cập về những cái nhân tố để giữ đội nhóm của mình luôn được truyền cảm hứng và có động lực. All right. So as we begin, I want to ask a question. Where does inspiration and motivation begin? Internal or external? Rồi để bắt đầu cái buổi webinar này thì anh Brandon có một câu hỏi cho tất cả chúng ta ở đây. Đó là cái cảm hứng và cái động lực nó xuất phát từ đâu, nó bắt nguồn từ đâu? Có phải từ bên trong, tức là yếu tố nội tại, hay là cho bên ngoài tác động? Thì theo quan điểm của anh chị ở đây, thì chúng ta nghĩ rằng là cái sự truyền cảm hứng và động lực nó bắt nguồn từ đâu ạ? Rồi mọi người có thể là relax, có thể là mình cũng involve nó, mình có thể thoải mái để chia sẻ ạ. Mình đã tốn công ở đây rồi thì mình hãy gặt lấy những giá trị, đúng không ạ? Rồi mọi người hãy chia sẻ đi ạ. Does anyone think that inspiration and motivation begins inside of us? Rồi có ai ở đây nghĩ rằng cái cảm hứng và động lực nó xuất phát từ cái nội tại, giá trị nội tại của bản thân không ạ? Rồi có anh Kiêu Nguyễn, là có anh để anh chưa mừng ạ, có không nữa. So two people have responded. They think it's internal. Yes. Chung, what do you think? Oh, maybe he shared. So we have some that say internal. Some, we said, I think it's both sides. And one said, I think it's from within. So it seems that we think that a lot of inspiration and motivation begins inside of us. Rồi như vậy thì ở đây có nhiều cái sự lựa chọn nghĩ rằng cái cảm hứng và động lực nó phần lớn xuất phát từ cái giá trị nội tại của bản thân mình. And I think this is important for us to understand, but there are also factors that are external that also can inspire and motivate us. And as leaders, we want to think about being that external motivation for our team. Rồi, như vậy thì đây là một điều quan trọng để mình có thể hiểu rằng có những cái yếu tố ngoại tại và yếu tố bên ngoài tác động đến cái sự ảnh hưởng về cái cảm hứng và động lực. Và như là vai trò của một người lãnh đạo, chúng ta sẽ đi tìm hiểu đó là những yếu tố gì. So we'll begin and we're going to talk about three main keys. Rồi, để bắt đầu chúng ta sẽ nói về ba cái ý chính. We're going to think about the target, creating an environment to thrive, and generating a growth plan. Rồi chúng ta sẽ nói thứ nhất, đó là cái mục tiêu. Cái thứ hai là cái môi trường để dẫn đến thành công. Và cái thứ ba là kế hoạch để phát triển. So as we think about the target, we're actually going to begin with what inspires and motivates. Rồi đầu tiên chúng ta sẽ đi về cái yếu tố thứ nhất, đó là mục tiêu. Chúng sẽ đề cập hai yếu tố chính trong đây để biết được rằng cái điều gì nó dẫn đến cái động lực và sự truyền cảm hứng. And we begin with clarity and connection. Và chúng ta bắt đầu thứ nhất, đó là cái sự rõ nghĩa, rõ ràng. Cái thứ hai là sự kết nối. Clarity, I want us to think about our standards. Our standards are those parts of our company that should not change. They should be consistent all the time. Và khi mà chúng ta đã nói về
Tuấn Anh xin phép được dùng ở đây bởi vì dùng cái từ clarity nó sẽ confirm cái consistent hơn ạ. Thì khi chúng ta nói về cái clarity đó giống như là một cái tiêu chuẩn mà nó mang tính ổn định và hầu như rất là ít thay đổi. We think about things that don't change, like our purpose, what you want to accomplish. We think about vision, a picture in our mind of what the future will look like if we accomplish our purpose. Okay, purpose and vision. Chúng ta đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái mục đích. Cái mục đích đó là cái điều mà chúng ta muốn đạt đến là gì. Cái thứ hai chúng ta nói về tầm nhìn, đó là cái bức tranh mà chúng ta muốn nhìn thấy trong hiện thực nó sẽ xảy ra là gì. We also want to think about the mission. So not only what we want to accomplish, but how will we accomplish it, and our core values, which is our character or the behaviors that we will have within our company. Và hai yếu tố tiếp theo đó là cái sứ mệnh và cái giá trị cốt lõi. Sứ mệnh là cách mà chúng ta để đạt được cái hiện thực mà chúng ta đạt được cái điều mà chúng ta mong muốn, và cái giá trị cốt lõi chúng ta sẽ cân nhắc đến đó là yếu tố hành vi ứng xử và tính cách. It's important that as leaders within the company, we constantly are talking about these standards, because when we have clarity of the purpose and the vision, that brings inspiration. Và như là một người lãnh đạo, như là một người đi đầu, như là một người mà mình đi tiên phong, thì mình cần hiểu cái sự quan trọng của việc làm rõ cái mục đích và tầm nhìn, để những cái thứ đó là cái thứ sẽ truyền cái cảm hứng. Sometimes when we have an idea, but when we can clearly define it, that brings something inside of us that pushes us forward to constantly pursue our purpose and what we want to accomplish. Là chắc nhiều anh chị em mình ở đây rằng đôi khi là mình có ý tưởng mơ hồ trong đầu, nhưng nếu mà mình làm rõ cái ý tưởng đó ra, mình làm ở một cách rõ ràng và nó không còn mơ hồ nữa mà nó là cụ thể, thì cái điều đó nó là một thứ truyền động lực, truyền cảm hứng một cách rõ ràng. But a clearly defined purpose, having this clarity, does more than just inspire us. Sorry. Okay. Và cái clarity là cái sự mà rõ ràng ở đây là cái thứ mà cho mình cái nguồn lực để truyền động lực sang cho người khác, truyền cảm hứng sang cho người khác nữa. When we see this clearly, we understand that a purpose and a vision that is inspirational is usually bigger than me. Và một yếu tố mà mình nên nhớ rằng cái mục đích và cái tầm nhìn mà truyền cảm hứng thì nó luôn lớn hơn bản thân của mình. Something that is inspirational, that is bigger, means that it's something I cannot accomplish by myself. Rồi như vậy lúc đó thì mình sẽ từng có những suy nghĩ đó rằng vậy cái mục tiêu và cái tầm nhìn đó mình khó có thể, hoặc thậm chí không thể đạt được nếu chỉ làm bằng chính sức riêng của mình. So we begin to understand to accomplish this purpose and vision is going to require teamwork. Và lúc đó mình mới cân nhắc để đạt được cái điều đó, mình cần cái sức mạnh của teamwork. And when we recognize that it requires teamwork, it increases the value that we will see in other people in our organization. Và lúc mà mình đặt để cái sự teamwork ở trong tâm trí của mình, thì lúc đó mình nhận thấy cái giá trị của những người khác ở trong teamwork cũng sẽ tăng lên. And this is going to be an important piece when we talk about creating the environment to thrive. Và đó là một trong những nhân tố trọng yếu và quan trọng để mình nói về cách mà để truyền cảm hứng và động lực. But what I want us to understand from this part is that as leaders, when we can help our people, help our team clearly understand the target, then they can feel more inspiration coming to them to achieve it. Rồi,
Anh Brennan tập trung rằng như vậy ở vai trò của người lãnh đạo, của người dẫn đầu, chúng ta cần hiểu những cái yếu tố này, những cái giá trị này, để đó chính là cái nền tảng, chính là cái giá trị cốt lõi mà mình có thể sử dụng để truyền động lực và cảm hứng cho nhân viên của mình hoặc là cho những người cấp dưới của mình. But the second part of the target is to think about building connection. Và mọi người xin lưu ý cái phần thứ hai trong cái mục đích, trong cái mục tiêu á, là cái sự kết nối. When we think about connection, we think about person A's task and how that connects with person B's task. Rồi khi chúng ta nói về sự kết nối, chúng ta hãy lấy một ví dụ đơn giản, đó là cái nhiệm vụ của người A kết nối với nhiệm vụ của người B. We also see a connection between each person's task and the total task and how that leads us to our goals and our KPIs. Rồi lúc đó chúng ta thấy rằng mặc dù là mỗi người là mỗi phần nhiệm vụ khác nhau, nhưng ở trong một tổ chức, ở trong một tập thể, ở trong một cộng đồng thì nó lại liên quan và tương tác với nhau để dẫn đến cái gì? Dẫn đến cái goal là cái mục tiêu chung, và cái KPI là cái hiệu suất công việc tổng thể mà tổ chức đó đạt được. And we also want to build connection of our goals and our KPIs to the end results of our company. What does our company actually achieve? Rồi, thì lúc đó chúng ta sẽ thấy được rằng vậy ở đây cũng sẽ dẫn đến cái sự kết nối giữa cái hiệu suất công việc của từng người, của đội nhóm, ảnh hưởng đến hiệu quả làm việc hoặc là ảnh hưởng tới cái sự phát triển của công ty. Because what we really want each person to understand is that what they do directly impacts the company results. Rồi, lúc này như ở vai trò lãnh đạo, mình cần phải cho họ hiểu rằng cái nhiệm vụ của họ ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển và tồn vong của công ty. We don't only ask people to do a task because we want them to stay busy. We do it because it makes a difference. Rồi, anh Brennan có nói rằng chúng ta không yêu cầu họ làm cái nhiệm vụ đó để cho họ vào trạng thái bận rộn, nhưng chúng ta cho họ biết rằng cái mục tiêu dài hạn hơn, cái mục tiêu xa hơn, cái mục đích mà tại sao lại họ còn phải làm nhiệm vụ đó. And this connection of my activity, and I see how my activity brings about the results of the company, that motivates me to continue to try my best to perform at a high level. Rồi, chúng ta cần hiểu thế này, nếu là một người nhân viên mà họ nhìn nhận được cái nhiệm vụ của họ ảnh hưởng đến kết quả chung của công ty, thì lúc đó họ sẽ tự nhiên có động lực để họ làm, bởi vì họ biết cái đó không phải là vì bản thân họ nữa, mà còn vì cái sự phát triển của công ty. When we are spending all of our time and all of our energy and we're working very hard, if we don't see this connection, we may wonder, why am I doing this? Bởi vì rất là dễ lắm nếu chúng ta vào trạng thái bận rộn, chúng ta làm nhiều việc nhưng chúng ta không thấy cái sự tương quan, sự liên quan giữa những việc chúng ta làm và nó kết nối với công ty, thì rất dễ lắm chúng ta sẽ mất đi cái động lực. So it's so important that as leaders or managers, supervisors in our companies, that we help build this connection in the mind of each person, that what they're doing makes a difference. Nên ở vai trò của một người lãnh đạo, một người manager, một người quản lý, một người cấp trên, chúng ta cần cho nhân viên, cho những người cấp dưới chúng ta hiểu rằng điều mà họ làm sẽ tạo nên sự khác biệt. So the target, we think about clarity and connection, and we want to keep these front and center. We want to keep this in front of our people all the time. Rồi, như vậy, tóm lại, ở trong cái mục tiêu này chúng ta phải cần làm rõ ra hai nhân tố. Thứ nhất là sự rõ ràng. Thứ hai là sự kết nối. Because this is how, while some parts of inspiration and motivation come from inside,
we can impact and we can motivate our people and we can inspire them to keep pushing forward. Bởi vì đó là những yếu tố trọng yếu để mình truyền cảm hứng và động lực cho người khác, cho nhân viên của mình. Because we need to realize a truth, and that is that people don't follow strategy, they follow strategy of a leader they follow. Rồi, câu này mọi người hãy lưu ý một chút. Nếu mọi người có đang làm việc riêng thì Tuấn Anh hy vọng mọi người sẽ dừng lại một chút. Anh Brennan nói câu này là một cái sự thật. Đó là con người mình không đi theo một cái chiến lược nào đó, nhưng mình theo cái chiến lược của người lãnh đạo mà mình tin tưởng. And so as the leader, we want to be constantly leading our people so that then they will implement the strategy. Và ở vai trò của người lãnh đạo, mình cố gắng xây dựng lòng tin ở trong nhân viên của mình, rồi từ đó teamwork sẽ đi đến và thực thi cái mục tiêu đã đề ra. And I will pause here just to make a quick point, and that is we are going to have an opportunity after this webinar to have more discussion offline. So just as we're going through the presentation tonight, there might be some of this information that is a reminder, some of it that is new, and we're going to have a time for questions at the end, but there's also going to be an opportunity to continue the discussion even maybe next week in an offline group meeting. Rồi, một thông tin cực kỳ quan trọng, mọi người cần phải take note này, mọi người cực kỳ lưu ý nha. Anh Brennan nói rằng mình có thể gặp trực tiếp trong tuần tới. Nếu mà trong buổi ngày hôm nay chúng ta có nhiều điều cần làm rõ, có nhiều thông tin mà chúng ta cảm thấy chúng ta sẽ cần cái sự hỗ trợ thêm từ anh Brennan, thì mọi người có thể là feel free để có thể là đặt lịch để nói chuyện với anh một cách offline. Mọi người nhớ điều đó nha, để rồi mình không bỏ qua cơ hội, để rồi mình có thể tận dụng tốt những gì mình đã học ngày hôm nay. Nếu được mọi người có thể đưa cái thumbs up được không ạ? Wait just a little bit, sir. Okay. Okay, good. Nếu mà mọi người không mở camera thì có thể nhấn vào cái nút like ở trên màn hình để cho anh Brennan biết rằng mọi người đã nghe và có thể là sẽ đặt cái lịch với ảnh. Ok, được rồi, cảm ơn cả nhà mình ạ. Are we good? Good. Okay. So the second part that I want us to focus on, and this is going to take a little bit longer to discuss, but we're going to talk about the environment to thrive. Rồi, một điểm nữa, nãy giờ những ai đã vào trễ thì mọi người đừng quan trọng, bởi vì cái phần môi trường để dẫn đến cái sự phát triển thành công này là một phần quan trọng và mình sẽ dành nhiều thời gian. Đây là phần trọng yếu quan trọng. Cho nên mọi người có thể đừng quá quan tâm vào phần trước. Hãy cố gắng dành năng lượng của mình tập trung vào phần này. And we will think about a safe environment and a rewarding environment. Ở trong phần môi trường để dẫn đến thành công, mình sẽ đi qua hai yếu tố. Thứ nhất, đó là cái sự an toàn hay là cảm giác an toàn. Và cái thứ hai, đó là phần thưởng. So what makes an environment safe? Như vậy, câu hỏi đầu tiên, cái điều gì làm cho cái môi trường làm việc hay là cái cộng đồng, cái nơi mà mình đang làm việc mà mình sẽ gọi đó là có sự an toàn, hay là mình cảm thấy an toàn ở trong cái nơi đó? When you think about safe at work, what do you think of? Hoặc là một câu hỏi đơn giản hơn, khi chúng ta nghĩ về cái sự an toàn, chúng ta thường nghĩ về điều gì? Okay. A place where we can freely share our ideas. With no judgment and no bias. Okay.
man. Xin lỗi mọi người. Để cần dịch. Okay. Thì ở đây thì chị Tony có nói rằng đó là một cái nơi mà chúng ta có thể đưa ra quan điểm của mình một cách tự do, cái là không có sự phán xét, không có sự thiên vị. Rồi Kiêu Nguyễn Thị nói rằng ở đó là không có sự phán xét. Okay. It's important, I think, when we think of safe that we don't. Sometimes we first think of physical safety, but I think we're right when we think about a place where we feel our mental health is safe, our emotional health is safe. Rồi, anh Vinh tập trung hai điểm yếu, hai cái điểm chính. Đó là cái nơi đó mình sẽ cảm thấy cái tâm trí của mình có một chỗ dựa an toàn. Cái hai, mình cảm thấy cảm xúc của mình có sự an toàn. So the first thing I want us to think about is how can we be safe with regard to the boss or the leader? Rồi cái đầu tiên mình sẽ thảo luận đó là như vậy cái việc mình tương tác với người sếp, người lãnh đạo cấp trên của mình có an toàn hay không? When we think about our boss or our leader, do they get angry easily? Do they judge? Do they blame? What happens whenever someone makes a mistake? Rồi khi mà chúng ta nghĩ về người sếp hay người cấp trên của mình thì họ có phải là người dễ nổi nóng không? Họ có phải là người dễ phàn nàn, dễ chửi bới, dễ trách móc hay không? What happens whenever someone does not follow policy or someone does not have high level of performance like we want? Rồi how does the boss respond? Rồi cái điều gì sẽ xảy ra nếu mà ai đó họ không theo chính sách của công ty, hoặc là họ không tạo ra cái hiệu suất làm việc như mà họ mong muốn, thì cái thái độ, hành vi ứng xử của họ khi có những vấn đề đó là gì? Now we need to understand, I support and believe that a leader should hold a high standard for performance, but how we respond to our people, how we uphold that standard matters. Rồi, anh vẫn đang tập trung vào cái điểm như là một người dẫn dắt công ty, chúng ta ai cũng vậy, đều tập trung vào hiệu quả của công việc. Nhưng cái cách mà những cái người lãnh đạo này ứng xử, cái cách mà họ làm việc với con người cũng rất là quan trọng. But also our coworkers, when our coworker does something wrong or our coworker says something incorrect, do we gossip about them? Do we blame them for problems, or do we help? And do we help provide solutions? Rồi, tiếp theo đó là đối với cái môi trường an toàn, mình đối với cái đồng nghiệp của mình, khi mà họ làm cái điều gì đó sai, họ làm gì đó không đúng, hoặc họ làm điều gì đó trái với cái giá trị mà mình đã đề ra, như vậy mình có thái độ với họ hay không? Thái độ đây là thái độ ghét hay là thái độ kiểu như là mình không ưa họ, mình không thích họ? But it's not just people, it's also the expectations that we have in our company. Rồi, không chỉ dừng lại ở con người, mà còn dừng lại ở cái sự trông đợi của bản thân mình đối với công ty là gì nữa? Is the expectation for my performance, is it reasonable? Is it something that I can achieve? Or is the expectation for what I'm supposed to do, is it unreasonable and impossible? Như vậy mình đặt câu hỏi, liệu công ty có đưa ra những cái mong đợi nó, mình sẽ dùng từ này, quá đáng, thiếu hợp lý, không rõ ràng với mình hay không? Những cái đó mình có thể đạt được hay không? Nó có thực tế hay không? And just as was mentioned earlier, do we have an opportunity to freely raise new ideas? Rồi cái cuối cùng, như vậy mình có quyền để mình trình bày cái ý tưởng, trình bày cái quan điểm, trình bày cái nhận định của mình về một vấn đề gì đó ở trong cái cộng đồng đó hay không?
We know that for our company to continue to have success, we must be innovative, and that means new ideas. But sometimes only the leader or only the boss is allowed to have new ideas. Everyone in the organization is told we're not interested in your ideas. Rồi, đôi khi mình thấy có nhiều công ty cái việc mà góp ý phát triển thì đó là nó luôn có sự cảm hứng và động lực cho người nhân viên. Nhưng mình thấy cũng nhiều trường hợp khác ở trong một cộng đồng, trong một công ty, trong một tổ chức đó chỉ có người sếp họ mới là người có quyền để đưa ra quyết định và những người khác cấp dưới chỉ nên làm theo mà thôi. And this idea of safety, whether it's the people that are involved or the expectations and ideas, is so critical to the environment because we are going to make sure we are safe. Rồi, đó là những gì chúng ta cần nghĩ đến, cần định lượng, cần suy nghĩ khi mà chúng ta nói về sự an toàn hay là môi trường an toàn. Ở những nơi đó, con người, những cái quan điểm, những cái ý tưởng, nó có thật sự tạo cho chúng ta cảm giác an toàn hay không? If the leader in our company, if our coworkers make us feel safe, then we are free to be ourselves and to do our jobs at our best. Ok. Yeah. Như vậy, đầu tiên mình xét về phần con người. Nếu ở đó người sếp, người lãnh đạo của mình hay người đồng nghiệp của mình là những người mình thật sự tin tưởng, là những người mà họ tôn trọng giá trị của mình, chắc chắn mình sẽ đạt được hiệu quả công việc cao, đúng không ạ? But if we don't feel safe, we will put a barrier. We will hide. We will not let ourselves be exposed because that will put us in an unsafe position. Rồi, đặt trường hợp nếu mình không cảm thấy an toàn thì sao? Thì lúc đó chắc chắn mình dù ít dù nhiều mình sẽ có một rào chắn để phòng thủ, đúng không ạ? Cỡ nào cỡ, tôi tin rằng sẽ có một rào chắn phòng thủ. Hoặc có thể là có thể là trong tâm trí hay là bằng cách nào đó, chúng ta sẽ cố gắng giữ khoảng cách với họ. And if we have a leadership role in our company, we need to make sure our people feel safe, because if they do not feel safe, they will leave, or maybe they will lie and try to hide their mistake, which means we can't solve the problems that happen. Rồi, nếu có anh chị nào ở vai trò lãnh đạo, ở vai trò người dẫn dắt, người sếp ở công ty, thì hãy cố gắng tạo cái sự an toàn đối với cấp dưới hay nhân viên của mình. Bởi nếu không, họ sẽ xa mình, tức là họ sẽ có rào cản với mình, hoặc là họ sẽ giấu mình cái vấn đề gì đó, để rồi công việc đó rất là khó để giải quyết. So as a leader, you have a choice. You can make your team feel safe, or they will create safety and create a case where they keep themselves safe from you. Rồi, như vậy mình đi đến kết luận. Ở vai trò của người lãnh đạo, chúng ta có quyền lựa chọn. Tôi xin nhắc lại, chúng ta có quyền lựa chọn để tạo cái sự an toàn cho nhân viên của mình, hay làm cho họ xây dựng một cái rào chắn với chính chúng ta. And I really like the comment that was just written in the chat. Dong An, will you translate that for everyone? Ở đây có anh Trương Nguyễn Hải Phong có nói rằng là cố gắng làm cho cái đội nhóm show appreciation, thể hiện cái sự trân trọng đối với từng người ở trong đó, để rồi giữ mọi cái thảo luận, mọi cái sự cái discussion có thể là thảo luận ở trạng thái mở và minh bạch, đúng không anh Phong ạ? And it's important, and I like this idea of the team shows appreciation for each other. We're going to talk in just a minute how this begins with the leader, but it includes all of us. Rồi,
Như vậy thì chúng ta bắt đầu ở vai trò lãnh đạo, nhưng cái đó nó cũng có vai trò của chúng ta ở đó nữa. Hello? Okay. Yes. So after safe, it also needs to be a rewarding environment. Rồi chúng ta đã đi về cái việc mà cái khái niệm về cái sự an toàn. Cái thứ hai, chúng ta sẽ đề cập về phần thưởng. And we know the number one reward that we want to think about, and that is money. We think of our salary, but also maybe getting a bonus or commission, or we do something exceptional and receive some cash reward. Rồi, và cái điều đầu tiên ai cũng nghĩ đến đó là tiền, đúng không ạ? Thực tế, cơm áo gạo tiền. Thì những cái liên quan đến tiền đó là gì? Phần thưởng đó là hoa hồng, đó là những cái thứ như là voucher hay sau đó mà có thể là chuyển hóa thành tiền. But we need to understand that a reward is not only money. Nhưng chúng ta cần hiểu rằng phần thưởng không lúc nào cũng là tiền. What about praise? And Rồi, I mean praise. Well, we'll go ahead and just say that. That's good. Rồi, như vậy thì còn cái sự khen ngợi thì sao ạ? Think about this. If you're working and your boss comes over to you and puts his hand on your shoulder and says, I saw what you did yesterday and thank you so much. What you did was so valuable. Rồi, hãy tưởng tượng, mọi người bây giờ là tới giai đoạn tưởng tượng một ngày đẹp trời, đúng không ạ? Người sếp đến để tay lên vai mình và nói rằng tôi đã thấy, hay là anh đã thấy những gì em đã làm ngày hôm qua, anh thật sự trân trọng điều đó. Nhưng đó là một ngày đẹp trời nha, chứ không phải là xấu trời. And what if your boss does that in front of other people in the office? How do you feel? Và cái người sếp, cái người lãnh đạo đó làm cái điều đó với mình trước mặt hàng nhiều người đồng nghiệp khác, thì đặt câu hỏi lúc đó mình sẽ nghĩ gì? Mình sẽ cảm thấy gì? You feel good, you feel more confident, and that is so motivating to us to try hard again. Và lúc đó chúng ta cảm thấy good, đúng không ạ? Chúng ta cảm thấy tuyệt vời, chúng ta cảm thấy có động lực, và rồi từ đó nó chuyển hóa thành hành động của chúng ta, mình làm việc gọi là hăng máu hơn. But also think about everyone else in the room that sees that. They can get motivated also because they want somebody to praise their work too. Rồi, như vậy nó cũng tạo ra một cái hệ quả thứ hai, đó là những người đồng nghiệp khác, khi họ nhìn thấy cái người lãnh đạo làm điều đó với người đồng nghiệp của mình, họ sẽ cũng có xu hướng muốn được trở thành cái người được khen ngợi, đúng không ạ? So it's important that we are consistent. We don't praise one person and then not praise the next person. We want to always be looking for opportunities to praise our team. Rồi, ở vai trò một người lãnh đạo, chúng ta cần làm cái điều đó một cách thường xuyên và ổn định hơn, chứ không phải làm bất chợt. Một cách ổn định, chúng ta cố gắng tìm cái cơ hội để rồi khen ngợi người khác, để rồi làm cho họ cảm thấy cái giá trị của họ được trân trọng, là những công sức, những đóng góp của họ là được người khác nhìn nhận. It's sometimes too easy to only point out the mistakes. And we should point out the mistakes, but we've got to point out the win. We've got to point out the good things. Rồi, nó rất là dễ để chúng ta chỉ ra cái lỗi sai, nhưng cũng đừng quên rằng chúng ta cũng nên là đánh giá cái điều mà họ đã làm, cái điều mà họ đã thật sự cống hiến, điều mà họ đã thật sự làm thay đổi cái giá trị. But we also, as somebody is creating high performance, is there an opportunity for promotion to help them take the next step in their career path? Rồi, cái phần thưởng thứ hai đó là cái sự tăng chức. Khi mà ai đó họ làm cái công việc đó nó đạt ngưỡng hoặc nó vượt ngưỡng những gì ấy, thì chúng ta hãy cân nhắc cái việc tăng chức cho họ. And in that same idea, can we empower them? When I say empowerment, we mean give them the authority to make decisions for the company. Và cái ý thứ hai trong cái phần khen thưởng đó là cân nhắc được cái sự trao quyền,
Sự trao quyền ở đây thì khái niệm nó cũng na ná cái cũng tương tự cái việc mà thăng chức. Sự trao quyền đó là chúng ta cho họ nhiều cái quyền hạn hơn, cho họ nhiều cái vai trò hơn để họ góp phần đưa ra quyết định. Now, they don't get to make any and every decision. The decisions, the empowerment is based on their skill level and their experience, but maybe we can begin to give them a little more authority, which again shows them that we trust them. Rồi, chúng ta biết rằng khi mà trao quyền ai đó thì họ cũng cần phải là có năng lực, họ cũng cần phải là có tư duy phản biện, họ cũng cần phải có những kỹ năng để giải quyết vấn đề. Nhưng khi mà chúng ta trao quyền cho họ, điều đó là một cái lòng, là cái sự khen ngợi để họ đóng góp, để họ phát triển nhiều hơn cho công ty. And this list is not a ranking. This is not like the third or fourth or fifth best. But I wanted to add a very sincere thank you is so rewarding sometimes. Rồi, thì anh Vinh nói rằng là ở trong cái danh sách và những cái yếu tố ở phần khen thưởng này thì nó không phải là thứ tự, nó không phải là theo thứ tự từ cao đến thấp, nhưng đó ở dạng là dạng liệt kê. Và cái đôi khi anh nói cái nhân tố cuối cùng, đôi khi cái sự cảm ơn, cái lời cảm ơn từ tận đáy lòng nó lại có tác dụng cực kỳ hiệu quả. And all of these things come into play because when we are in the work environment, we're asking ourselves some questions. Rồi, khi chúng ta ở trong một môi trường nào đó, chúng ta sẽ thường đặt những câu hỏi như thế này. We're asking ourselves, is my work and my effort noticed? Rồi, câu hỏi đầu tiên, cái công việc và sự cố gắng của mình có được nhìn nhận hay không? Am I noticed? Not just is what I do noticed. Do people see me? Am I noticed? Bản thân mình có được nhìn nhận hay không? Because it leads up to one of the most important questions that we ask ourselves and that our staff is asking themselves, and that's, am I valued? Bởi vì nó dẫn đến một câu hỏi quan trọng, đó là rằng dù ở vai trò lãnh đạo hay là vai trò nhân viên thì chúng ta đều thường có câu hỏi, ở trong tổ chức, trong công ty này chúng ta đang có giá trị hay không? Just like we talked earlier about building connection from their daily task to the company's results, we want to let them know what they do is valuable, but also that they are valuable. Như mình đã đề cập ở cái phần trước, mình đề cập về cái sự kết nối giữa con người trong đội nhóm. Cái nhiệm vụ của người A và người B hay là nhiệm vụ cả hai, họ đều phần nào gián tiếp trực tiếp ảnh hưởng đến giá trị chung của công ty. Nhưng mà mình sẽ đặt thêm một câu hỏi cho những người đó rằng liệu ở công ty này giá trị của họ là gì? And it's important that these rewards can be given by leaders and by coworkers. We want to feel valued by our boss and our peer. Rồi, anh đúc kết thế này. Như vậy thì một cái môi trường mà có cái sự khen thưởng ở đó là nó xuất phát phần lớn là từ người sếp lãnh đạo của chúng ta và những người đồng nghiệp của chúng ta. Okay. But we know that all this begins with the leader. Và chúng ta tập trung tất cả những điều đó đều xuất phát từ tâm thế, cách nhìn nhận của người lãnh đạo, của người sếp. It begins with a leader that is humble. A humble leader values the contribution by all team members. Rồi, đầu tiên anh nói về cái đặc tính của cái người lãnh đạo nên có. Thứ nhất là cái sự khiêm nhường, sự khiêm tốn. Bởi vì khi mà người lãnh đạo khiêm tốn, họ mới nhìn nhận cái sự đóng góp giá trị rõ ràng của từng thành viên trong đội nhóm.
It also, we need to have empathy as a leader, because an empathy tries to see from their perspective. Rồi, cái thứ hai là sự cảm thông. Nếu không có sự cảm thông, mình khó có thể đặt mình vào vị trí của người khác để nhìn nhận vấn đề. Maybe one employee has worked for our company for 2 years and they always perform at a very high level, but this week their performance is at a lower level. So, I'll translate. Yeah. Anh đang lấy ví dụ rằng có một người nhân viên đã làm việc 2 năm rồi, và trong 2 năm đó họ đạt được cái gọi là cái hiệu suất công việc cao, nhưng chỉ trong cái tuần vừa rồi họ lại đạt hiệu quả công việc thấp. A leader that has empathy will understand they have the skill and ability, so maybe there's some other challenge they're facing, and an empathetic leader will say, normally your performance is a little higher. How are you doing? Are you okay? Rồi, như vậy thì một người lãnh đạo cảm thông sẽ đặt câu hỏi rằng cái con người này họ đã làm 2 năm và họ đạt được cái hiệu suất công việc như vậy, họ có những kỹ năng, có những cái nhìn nhận rất là tốt, thì trong tuần vừa rồi họ đạt hiệu quả công việc thấp. Như vậy cái người lãnh đạo có sự cảm thông đó sẽ đến và nói chuyện với họ: bạn đang có cái điều gì khó khăn hay sao? Because we understand the idea that in our work we want to be professional and we want to try not to let our emotions bring down our performance or affect us too much. But we also recognize we are people and people have emotions, and sometimes that impacts our work. Rồi, thì bởi vì ở đây phần lớn là người đi làm, thì chúng ta đều thừa nhận rằng chúng ta không hề muốn để cảm xúc của bản thân mình ảnh hưởng tới hiệu quả công việc, đúng không ạ? Nhưng ở bản chất là một con người, sự cảm xúc của mình luôn tồn tại và không thể tách rời được. Thì cỡ gì là cỡ, cho dù anh giỏi cỡ nào thì bản chất cảm xúc vẫn có thể tác động đến con người và đến hiệu quả công việc. But a leader also should be a coach, a mentor, and a guide. A coach is somebody who equips and grows the skill. A mentor is someone who has experience. And a guide is someone who understands the path that we're taking. Rồi, cái điểm thứ ba là mình nhớ này, nếu mà ở vai trò người lãnh đạo thì mình nên cân nhắc. Thứ nhất, người lãnh đạo nên là một người huấn luyện, bởi vì mình huấn luyện tốt đó là mình chỉ cho họ kỹ năng để làm việc. Cái thứ hai, mình là một người tham vấn hay gọi là mentor, mình đồng đi với họ. Và cái thứ ba là mình là người guide, là người dẫn dắt cho họ. And a leader needs to be a provider of opportunity, a provider of praise, but also a provider of the necessary resources to accomplish the task. Ok. Và cái thứ tư, đó là ở vai trò người lãnh đạo thì mình cũng nên ở luôn vai trò của người chu cấp. Chu cấp ở đây là gì? Đó là mình cho đi cái sự khen ngợi. Anh nói một ý mình xin lỗi Tuấn lại không nhớ. So could you say the first one will be they provide the opportunity, so they provide cơ hội, đúng rồi. The job, and then they provide the praise and the promotion and the things, the rewards that we talked about. Họ cho cơ hội, họ cho sự khen ngợi và họ cho tất cả cái nguồn lực để phát triển cho cái người nhân viên đó. And they also provide the resources that we need to accomplish our job. Done. Okay. So we understand that the environment to thrive includes everyone, but begins with the leader. Rồi, như vậy chúng ta hiểu rằng cái môi trường để dẫn đến thành công tức là nó còn có cái sự đóng góp của tất cả mọi người, nhưng nó xuất phát phần lớn và chủ yếu là ở vai trò của người lãnh đạo. And it helps us to think about this idea that leadership is a choice
It is not a rank. Rồi Simon Sinek, ông có một câu rất là hay. Ông nói lãnh đạo là một sự lựa chọn, không phải là một cấp bậc. It's not just the position that we have. It is the choices we make for how we relate to our staff and how we build them up. Rồi nó không phải là một vị trí, mà nó là sự lựa chọn của chúng ta. Chúng ta chọn cách hành xử như thế nào, chọn cách nên làm gì với nhân viên của chúng ta. And the third part to this is going to be really quick. And we just think we need to have a plan for how our people will grow. Rồi, phần thứ ba, đó là mình nói về kế hoạch phát triển, làm sao để mình có thể có kế hoạch để phát triển cho những người nhân viên, những người cấp dưới của mình. We think about a growth plan for their career and for their opportunities. And it's important we have a plan because with no plan, we only have limited growth. Rồi chúng ta cần hiểu một cái điểm nhỏ thôi. Không có kế hoạch đồng nghĩa với việc sự phát triển bị giới hạn. We might have some growth, but it will just be an accident. It will just be lucky. It will not be intentional. We want to have an intentional plan. Rồi, thật ra mình vẫn có thể phát triển bằng cái việc không có kế hoạch, nhưng mà đơn giản nó chỉ là một cái ăn sổi ở thì mà thôi, không phải là một cái dài hạn. And an effective plan must have specifics. Rồi, một kế hoạch hiệu quả cần phải có cái yếu tố cụ thể. Specifics like the time frame. How long do we expect this growth until the next opportunity? Cái đầu tiên đó là phải lượng hóa được về thời gian. What are the steps that we need to take to achieve this plan? Những bước nào mình cần làm để hoàn thành được kế hoạch đó? How are we going to measure how far we have come? Rồi chúng ta đo lường nó như thế nào? Measure. Right. And accountability. Who is going to be the one that keeps us on track, that holds us accountable? Rồi cái trách nhiệm tức là ai sẽ giúp chúng ta, ai sẽ thúc đẩy, ai sẽ có thể là nhắc nhở chúng ta cùng thực hiện cái đó, hay là chúng ta có trách nhiệm như thế nào đối với việc đó? And the last thing is the probability of success of this plan. Rồi cái này, how likely is it that we can achieve this? Chúng ta cần xác định cái xác suất thành công của nó như thế nào nữa. Những yếu tố nào tác động tới xác suất thành công của nó, những yếu tố nào làm gia tăng xác suất thành công của nó. Because if we think that if I follow this plan, I will grow and be able to take a next step in my career, I'm going to be motivated to do that. But if I don't even think it's possible, I'm not going to try. Rồi, bởi vì nếu mà chúng ta đã đưa ra những cái bước cần thực hiện, những bước cụ thể để cần thực hiện cái kế hoạch này, nhưng sau đó chúng ta nhìn lại cho thấy cho dù thực hiện toàn bộ gì nhưng không có cái khả năng mà tạo động lực, không có khả năng mà làm cho chúng ta gọi là thay đổi về cái sự nghiệp, thay đổi về cái những các nghiệp, rất dễ lắm chúng ta sẽ bỏ nó. Because a wish with a plan has a chance to become reality. Ok, chúng ta sẽ có hai cái, chúng ta sẽ có một cái gọi là cái nhận định vui thế này, đó là cái điều mà chúng ta mong muốn có kế hoạch thì có cơ hội cái điều đó sẽ trở thành hiện thực. But a wish without a plan will remain only a wish. Nhưng nếu cái điều mà chúng ta mong muốn mà không có bất kỳ kế hoạch thực thi nào thì nó vẫn giữ cái bản chất, đó là cái sự mong muốn mà thôi, đó là cái điều ước mà thôi. So we must think about the target. We think about the environment to thrive, and we think about developing a growth plan for our staff. I'm sorry, say that again. Let's just recap the main points of we focus on the target, we create an environment to thrive,
and we build a plan to grow our staff. Rồi như vậy chúng ta kết luận lại những điều mà chúng ta đã đi từ nãy giờ. Thứ nhất đó là mục tiêu. Cái thứ hai là môi trường để dẫn đến sự thành công hay là môi trường để phát triển. Và cái thứ ba là một kế hoạch phát triển cụ thể. And that is all. Rồi, như vậy đã xong rồi. All for this presentation. Như vậy đã xong. Và bây giờ chúng ta đến phần Q&A, đến phần we do have some time, or I have some time. It is 9 o'clock. And so I understand if you budgeted your time to be 8 to 9, but if someone has some questions, we can maybe take about 10 minutes to answer some questions. Rồi, anh Brennan rất cảm ơn mọi người là đã dành thời gian là từ 8 giờ đến 9 giờ. Thì nếu mà ai đó đã bận thì mình vẫn có thể rời đi, nhưng nếu mà mọi người mà chưa có việc gì làm thì mọi người có thể nán lại một tí, 5-10 phút, và nếu ai đó có câu hỏi chúng ta có thể đặt câu hỏi để làm rõ vấn đề. Okay, we have a question. Excuse me. Could you have the presentation in a PDF format? Yes, I do think that we can do that. One thing I want us to understand is that I will be sending an invitation into the yellow group for us to have an offline discussion about these things in more detail. And I will have a handout when we have that offline discussion. Anh Brennan, về câu hỏi của bạn Kiên Trần thì liệu rằng là bạn có thể có cái file PDF về cái nội dung mà ở chương trình dưới hay không? Thì anh Brennan trả lời đó rằng anh sẽ gửi một cái link tham dự offline là gặp trực tiếp, và cái file này sẽ được in ra bằng những cái handout là những cái file giấy, và mình có thể có những file đó trong cái buổi gặp trực tiếp đó. And so the handout obviously will have the main points from the webinar, but also it will be an opportunity for us to have more discussion for how we can implement some of these ideas in our own personal work environment. Rồi thì ở trong cái buổi offline đó thì mình vẫn có cơ hội để trao đổi, và cái tờ handout, cái tài liệu đó sẽ chứa tất cả những cái ý chính mà chúng ta đã thảo luận, đã đề cập ngày hôm nay. But we do have a little bit of time now if someone wants to ask a question. Yes. Okay. Could you hear me clearly? Yes, clear? I can hear you. Okay. So my name is Christian, but I think we should rather call me Kristen for easier. Christian? So, yeah, Kristen. Okay, Kristen. Okay. Good. So you said then the planning they need to be specific. Yes. And currently I am working on like in something they call like very sentimental value, like promoting meditation to Vietnamese people, and I think that's kind of sentimental. And how could we like measure something such like in like not material like that? Okay. Dong An, do you want to translate the question real quick? The main idea of the question was when we have a more intrinsic goal, a more internal goal, how do we build specific measurements for a emotional goal or an internal goal? Rồi, thank you. Anh chỉ có thể là mình sẽ dịch lại, nếu mà không có gì không chính xác thì anh chỉ có thể bổ sung nhỉ. Tức là anh chỉ làm trong lĩnh vực là liên quan về thiền, đúng không ạ? Về thiền, hoặc là về những cái liên quan về cái giá trị nội tâm, giá trị cảm xúc nhiều hơn. Thì những thứ đó là những thứ rất là khó để định lượng. Thì anh chỉ hỏi rằng làm sao để mình build một kế hoạch cụ thể mà định lượng được nó ra chi tiết với cái thứ mà không phải là vật chất, hay là với những thứ mà đã khó nhìn nhận ở trong cái thị trường hiện tại, đúng không ạ? Yeah.
Yeah, sometimes it is very easy to create measurement when we're talking about numbers, when we are talking about progress that is easy to see. Oh, okay, yeah, I'm sorry. Okay. Okay, thì đôi khi nó rất là dễ để định lượng với những thứ mà thị trường đã có rồi, hay là bằng con số, bằng một cái số lượng doanh thu, lợi nhuận, chi phí cụ thể. Như vậy thì mình sẽ rất là dễ định lượng. Okay, done. But I think when we're talking about something that is internal, maybe it's emotional or spiritual or something that is inside, we need to think clearly about how does that manifest itself? How does that change our actions or change our thoughts? Rồi, anh Brennan có nói rằng nhưng với những cái thứ mà rất là nó liên quan về tâm linh, liên quan về cảm xúc thì rất là khó định lượng, và phần lớn cái tiêu chí định lượng nói rằng là nó thay đổi con người, thay đổi hành vi của họ, thay đổi cách nhìn nhận, cái tư duy, cái lý trí của họ, cái cảm xúc của họ theo chiều hướng tích cực, hay là như thế nào đó mà để làm cho bản thân họ cảm thấy tốt hơn, nâng tầm của họ hơn. And it is a lot harder to measure that, but that is something we have to be real honest and analyze. Is my thought pattern changing, or is it staying the same that it was? Rồi cái lúc đó thì chúng ta cần phải thật sự thứ nhất là thật thà. Cái thứ hai rằng cái thought pattern có nghĩa rằng là cái lối suy nghĩ, cái lối tư duy của chúng ta cần nhìn nhận lại lúc đó có được thật sự thay đổi hay không. We can also begin to think about our reactions. So as we, you were talking about something that is internal and changing something about maybe our emotional responses. Do we react the same way in a negative situation that we used to? Rồi, cái thứ hai đó là cái con người cũ. Chúng ta có duy trì cái lối hành xử cũ ở trong một vấn đề hay không? Ví dụ một vấn đề tiêu cực xảy ra, chúng ta có làm như cái điều mà chúng ta đã từng làm hay không? But it is definitely more difficult to measure internal change than when we change production. That's easy to measure, but we just have to really think deeply. Am I thinking differently? Am I responding differently? And that might be a way that we can measure our growth in that area. Rồi, để đúc kết lại, thì nếu mà một cái gì đó được đo lường bằng hiệu suất thì nó rất là dễ dàng, bởi vì nó là hiển nhiên thấy được. Nhưng những thứ liên quan về cái giá trị nội tại, cảm xúc hay là về trạng thái tinh thần thì chúng ta cần phải thật thà và nhìn thấy cái lối tư duy hay là cái thái độ hành động của chúng ta thay đổi như thế nào. Không biết như vậy là đã rõ với ý của anh, đã làm rõ được cái ý của anh Chân Chiết chưa? Okay, yeah, I think it's really satisfying answer. Thank you for that. Okay, thank you for your question. Yeah. Anyone else? We can wait just a minute and see if someone else has a question. And feel free to ask your question in Vietnamese. Do not worry about asking the question in English for me. Mọi người vẫn có thể hỏi bằng tiếng Việt được nha, bởi vì Tuấn Anh sẽ hỗ trợ mọi người để dịch ra. Mặc dù không giỏi nhưng mà sẽ hỗ trợ được. Còn nếu không thì sẽ nhờ đến sự giúp đỡ của chị Tony hay là của anh Chiết Trần, đúng không ạ? Rồi mọi người cứ thoải mái ạ, bằng tiếng Việt cũng được, Tuấn Anh sẽ cố gắng hết sức. Hello. Yes. Can you hear me well? I can. Yeah. So I will introduce a bit myself. I'm Huy from Ho Chi Minh City. So Yes, I have a question for you. So I really curious about
what is the biggest difference between a leader and a boss? I think this is for someone who is passionate about teaching leadership, that is the fundamental question. Okay. Ok, xin lỗi anh Huy, thì tôi xin được phép dịch lại cái câu hỏi của anh Huy một chút. Đó là anh Huy hỏi rằng cái sự khác biệt giữa lãnh đạo và sếp, đúng không ạ? Thì anh Vernon anh trả lời rằng thì đây anh nói rằng đó là một cái câu hỏi mà nó tạo ra cái sự gọi là fundamental, có nghĩa rằng nó tạo ra một cái sự rất là khác biệt về bản chất. Think of it this way. A boss is more concerned with the results that the people produce, and a leader is more concerned with the people who produce the results. Rồi, đầu tiên để đơn giản hóa vấn đề, cái người sếp là cái người tập trung vào hiệu quả công việc mà cái người nhân viên đó họ làm nên. Còn người lãnh đạo họ tập trung vào chính bản thân người nhân viên đó hơn, không phải là hơn, nhưng mà tập trung vào người nhân viên đó nhiều hơn là hiệu quả công việc. A boss is going to be somebody who is so focused on the end result and achieving that any way possible. A leader is still going to want to achieve the results, but their focus is going to be build the people. And when you build the people, they will achieve the results. Rồi, cái thứ hai đó rằng người sếp thì cố gắng đạt được hiệu quả công việc bằng mọi cách và bằng mọi giá. Nhưng người lãnh đạo sẽ tập trung vào xây dựng, phát triển con người, để rồi chính cái việc xây dựng và phát triển con người trong đội nhóm đó, chính bản thân họ sẽ đạt được cái mục tiêu mà người lãnh đạo đó đã đề ra. Does that answer your question? Rồi, anh Huy, như vậy thì như vậy là đã thỏa mãn được câu hỏi của anh Huy chưa? Anh Huy có nghe không ạ? Yes. Thank you for your answer. So you mean that leader will focus on the development process of a staff. So what happens if a staff, if we are a leader, so we try to motivate our staff, but there is no result. So how can we do in the next step? Okay. So the question then, when we do everything we can to motivate them, to give them skills and understanding, when we give them our support, but they refuse to produce the results. Is that your question? That they refuse to try, or that they are still unable to, but they try? Rồi, anh Vernon xin được phép làm rõ câu hỏi của anh Huy một chút, đó là có phải câu hỏi của anh Huy rằng là ở vai trò của một người lãnh đạo hay một người sếp đã cố gắng tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để cho người nhân viên đó họ phát triển, nhưng họ từ chối sự phát triển đó. Mình tạo điều kiện tốt nhất nhưng họ lại không thật sự tập trung, không thật sự để tâm để hoàn thành cái kết quả. Phải gì không ạ? Because that's two different issues. If they cannot, but they are trying, then you can think of more ways that you can coach them, that you can help them, that you can give them more training because they're putting the effort. If they are unwilling to put in the effort, then you might need to help them work for a different team. Rồi tôi xin được phép làm rõ thêm cái ý của anh Vernon, bởi vì anh nói rằng từ đó nó sẽ xuất hiện hai hệ quả. Nếu mà cái người nhân viên đó họ thật sự thiếu kỹ năng, họ thật sự cần được huấn luyện thêm, thì mình sẽ cố gắng. Nhưng còn nếu người nhân viên đó mà họ có cái thái độ kiểu như là họ lười hay là
hay là họ không thật sự muốn cố gắng thì nên cân nhắc nói chuyện với họ, chuyển team hay là nói rằng là họ không nên làm việc ở đây nữa. Đó là hai hệ quả. We have a question about how do you feel about Sep is also the leader. I think in many cases, sometimes those are interchangeable words, the boss, manager, leader. Sometimes we use the same words to describe the person, but a leader does not have to be the boss. A leader can actually be on the same level as you if they're helping you, if they're influencing you and having an impact on you. Rồi, về cái câu hỏi của chị Kiêu Nguyễn đúng không ạ? Chị hỏi rằng là như vậy thì cảm thấy như thế nào về sếp và cũng là người lãnh đạo. Thì anh Brandon nói rằng thứ nhất là cái đó là chỉ là title, nó chỉ là cái chức danh thôi ạ. Thì cái đó một người lãnh đạo vẫn có thể là một người sếp, thì nó có thể là nó tùy biến, nhưng anh tập trung thêm một cái định nghĩa nữa, đó là người lãnh đạo có thể là những người xung quanh mình, miễn sao nó thỏa mãn được là yếu tố làm thay đổi tư duy của mình, dẫn dắt mình và làm cho giá trị của mình được bộc lộ. And I'll give you a good test if you want to think about who is the leader in the room. Go ahead. Rồi, anh Brennan sẽ có một cái gọi là cái bài test. Anh hỏi rằng trong một căn phòng làm sao để mình biết rằng ai là người lãnh đạo. Think about this. When you have a meeting, there's one person whose voice or their opinion you give more weight to than the others. Rồi, giả sử mình ở trong một buổi họp, thì trong buổi họp đó ý kiến của ai là có trọng lực, có trọng lượng đối với mình. We often wait for that person to speak before we make our final decision. That person is the leader, rồi, even if they don't have the title. Rồi, mình có xu hướng rằng là mình chờ để được lắng nghe ý kiến, quan điểm, cách nhìn nhận của họ rồi mình mới đưa ra quyết định của mình hay không. Nếu có thì họ là người lãnh đạo. Nếu có là họ là người lãnh đạo, và thậm chí họ không giữ bất kỳ cái chức danh nào lớn hơn mình. Because that's the person you're following. Và đó, anh đọc lại, và đó là cái người mà chúng ta sẵn sàng đi theo. Leadership is given by the follower. It's a question of who do I choose to follow? That's my leader. Rồi, như vậy thì đặt câu hỏi, ai là người chúng ta sẵn sàng đi theo, thì đó là người lãnh đạo. Another question that was asked, are there questions that a leader can ask the employee to improve employee engagement? Rồi, anh Trương Nguyễn Hải Phong đúng không ạ? Dạ, anh hỏi rằng là có câu hỏi nào mà người lãnh đạo có thể hỏi nhân viên của họ mà để cải thiện cái sự dự phòng, tức là cái sự mà cùng phát triển của họ với đội nhóm đúng không ạ? No problem. Anyone, if you have to leave, I understand that we are past time. Don't worry. Rồi chị Nguyên thì bởi vì chị đi thì có thể là chị cứ thoải mái ạ. Rồi bởi vì hiện tại là mình đã quá giờ rồi. Nhưng nếu được chị có thể muốn có câu hỏi nào thì chị có thể liên hệ với anh Brandon sau nha. But I do think there are some very simple but meaningful questions we can ask. Say that again. Sorry. I think there are some simple but meaningful questions we can ask our staff to improve their engagement in the work. Rồi chúng ta sẽ có những câu hỏi đơn giản nhưng mà có thể có chút đủ nội hàm để mình có thể cải thiện cái sự cùng phát triển của nhân viên của mình. The first one is really simple. What do you want? What do you want? Rồi câu hỏi đầu tiên rất là dễ. Em muốn cái gì? Bạn muốn cái gì? Where do you want to take your career in the next year or 2 years? Rồi, gì là cái tầm nhìn về sự nghiệp của em trong
năm tới, trong một năm tới hay trong nhiều năm tới là gì? Do you have what you need in order to accomplish your job? Rồi em có đầy đủ những thứ em cần để đạt được cái hiệu quả công việc không? And here's a good follow-up to that question. Is there something I can do to help you? Rồi, và câu hỏi tiếp theo rằng như vậy anh hoặc là ở vai trò người lãnh đạo hay là tôi có thể giúp gì để cho em đạt được hiệu quả công việc tốt hơn hay không? Do you need more understanding? Do you need more training? Do you need more resources? What can I do to help you? A leader helps the other person. Rồi, anh Vinh nói rằng như vậy thì tức là tiếp sẽ có một câu hỏi cuối cùng đó rằng như vậy thì em, cái người nhân viên đó và người lãnh đạo hỏi rằng nhân viên có cần thêm cái thảo luận, có cần thêm bất kỳ nguồn lực nào đó hay không, và anh Vinh kết luận rằng như vậy ở vai trò người lãnh đạo là luôn cố gắng tạo mọi điều kiện để người nhân viên đó phát triển. There's a very basic truth of leadership, and that is people. Let me think of how I want to say it. People care about people who care about them. Ok, anh Vinh anh nói một câu rằng ở vai trò của người lãnh đạo chúng ta cần nhớ rằng con người có xu hướng quan tâm lại những người đã quan tâm họ. So when they see that you care about them, then it's a natural human response to return that care to the other person. Rồi, bởi vì là bản chất như một con người, khi mà ai đó họ thấy người khác quan tâm mình, họ sẽ có xu hướng quan tâm ngược lại người đó. Đúng không? Không, done. Okay, and I like the comment that Chit-chung wrote in the chat when he said, "I think the one listening is the leader," because you want to ask them questions that let them know you want to hear from them. You want them to tell you what they need because you care. You want to listen to them. Okay. Anh Brennan, no, that's good. Anh Brennan nói rằng anh Chiết Trần có một cái nhận định nói rằng là cái người lãnh đạo nên là cái người biết lắng nghe. Thì anh Brennan nói rằng cái sự lắng nghe của người lãnh đạo đó là một cái hiện tượng, bởi vì người lãnh đạo này có xu hướng quan tâm tới người nhân viên. Bởi vì nếu người lãnh đạo, người sếp không thật sự quan tâm thì họ chẳng bao giờ lắng nghe người nhân viên của họ đâu. We often expect the employee to trust us. We often expect the employee to work hard for us. But remember, we're the leader, which means we go first. We trust first. We care first. Rồi ở vai trò là một người sếp, người lãnh đạo, chúng ta đều có xu hướng rằng chúng ta muốn nhân viên phải tin tưởng mình. Chúng ta muốn rằng là nhân viên phải đạt được điều mình đã đề ra. Nhưng chúng ta cần hiểu rằng chúng ta cần phải đặt cái lòng tin của mình nơi họ trước. All right. Well, maybe we will stop there because it's almost 9:30. One last time, thank you all for coming. I've enjoyed this time to share with you. I will post in the yellow group an invitation to sign up for an offline discussion group. And just like tonight, I will have a translator there, so don't worry. If you feel that your English, you're not confident in that, don't worry. We will have a translator present. Dạ rồi. Thì anh Vinh nói là cảm ơn mọi người vì đã gần 9:30 rồi. Thì một lần nữa anh Vinh xin nhắc lại rằng là anh sẽ tạo một cái link để mình đăng ký cùng tham dự với nhau trong cái buổi offline gặp trực tiếp. Và mọi người nếu mà ai không thật sự nói được tiếng Anh thì cũng đừng ngại, bởi vì ở đó sẽ có người phiên dịch. Okay, thank you. Rồi, xin chào Bye mọi bye. người.